Vậy là cũng sắp tới Valentine rồi ý. Mình cũng đã được một tháng ở bên cạnh nhau. Giờ biết không, anh rất là hạnh phúc. Một tháng tuy là thời gian không quá dài, nhưng anh cảm nhận được sự hạnh phúc mà vợ đã trao cho anh. Anh hạnh phúc vì tất cả. Hạnh phúc khi được ở bên cạnh của vợ, được vợ quan tâm, được vợ lo lắng, được vợ hỏi han, vợ nhắc nhở anh đi ngủ, nhắc nhở uống thuốc, nhắc nhở học bài. Rồi vợ còn nói với anh rằng là anh là tất cả của vợ nữa. Và anh hạnh phúc nhất là khi vợ nói: ông chả, em bảo này. Và nhiều lúc vợ còn gọi anh với nhiều biệt danh khác nhau nữa, như chồng hấp nè, chồng hâm, chồng rơm, rồi có đôi lúc là ông bụt, là kho báu của vợ nữa. Rồi những lúc mình cãi nhau, hai đứa mình còn xưng cả ông và bà nữa. Vợ ơi, vợ biết không, những gì anh có là do bố mẹ anh cho, còn những gì to to là do vợ mà có. Vợ ơi, anh muốn nói với vợ rằng anh rất hạnh phúc, và anh biết rằng vợ cũng hạnh phúc vì điều đó. Vợ ơi, một tháng, hai tháng, ba tháng, và chẳng mấy chốc là 10 năm sẽ qua mau. Anh muốn nắm tay vợ đi đến suốt quãng đời còn lại, và anh lội ngược gió, lội ngược nắng để nói với vợ lời yêu thương này. Và anh biết rằng anh rất yêu vợ. I love you Chukamoa. I love you Chukamoa. Anh hay nghĩ rằng ngày mai hai ta về cùng một nơi, một nơi chỉ có đôi ta, một nhà nhỏ ấm áp trên đồi. Anh hay nghĩ rằng ngày mai phía trước là bầu trời xanh, một chút nắng gió lung lay, một cái thơm lên má em đầy.